bạn có dám bước vào nơi được mệnh danh là vùng đất cấm của triều Nguyễn? Trên đỉnh núi Cấm, nơi sương mù quấn lấy chùa Vĩnh Nghiêm, tiếng chuông chùa vang vọng như lời nguyền từ thời Nguyễn. Đêm ấy, máu thấm đẫm áo cà sa của Đại Đức Thích Tịnh Quang, lưỡi dao găm cổ cắm sâu vào ngực ông. Một mùi trầm kỳ lạ dẫn Trung tá Hoàng Minh và chú chó Mun vào mê cung bí ẩn. Kho báu triều đình, lời nguyền chùa cổ, hay bóng ma ông trùm đứng sau tất cả. Trong sương mù lạnh buốt, công lý đối đầu bóng tối. Liệu Hoàng Minh và Mun có lật mở được bí mật? Hãy theo dõi để khám phá sự thật. Bí ẩn trong ngôi chùa cổ. Phần 1. Giới thiệu câu chuyện. Ngôi chùa Vĩnh Nghiêm nằm chênh vênh trên đỉnh núi Cấm, tỉnh An Giang, nơi sương mù dày đặc quấn lấy mái ngói rêu phong, như che giấu một bí mật cổ xưa. Tiếng chuông chùa vang lạc lõng, hòa lẫn tiếng gió rít qua rừng thông, tạo không khí u ám, lạnh lẽo. Đêm ấy, dân làng dưới chân núi bàng hoàng khi phát hiện Đại Đức Thích Tịnh Quang, nhà sư già với nụ cười hiền từ, gục chết trong chính điện. Máu đỏ thấm đẫm áo cà sa, một lưỡi dao găm cổ khắc hoa văn kỳ lạ cắm sâu vào ngực ông. Bên bàn thờ, lư hương nghi ngút khói, tỏa mùi trầm nồng, hiếm thấy, như mang lời nguyền từ thời phong kiến. Dân làng thì thào về lời nguyền chùa cổ, kho báu triều Nguyễn, chôn giấu dưới nền chùa, mang cái chết cho kẻ dám chạm vào. Trung tá Hoàng Minh, 42 tuổi, dáng cao gầy, bước lên đường mòn dốc dẫn đến chùa. Đồng phục công an xanh lá ô liu lấp lánh, quân hàm 2 vạch 2 sao, ánh mắt anh sắc như dao, vết sẹo mờ trên cằm nổi bật dưới ánh trăng. Bên anh là Mun, chú chó Béc dê Đức lông đen bóng, dây đai nghiệp vụ ánh kim loại, mũi đánh hơi không ngừng. Mun dừng trước bàn thờ, sủa vang, móng vuốt cào lư hương, làm rơi một thanh trầm nhỏ. Mùi nồng nặc kéo Hoàng Minh vào mê cung bí ẩn. Anh nhặt mảnh giấy ra cháy xém bên lư hương, ghi ký tự cổ. Đây là khởi đầu. Hoàng Minh lẩm bẩm, tay siết sổ tay nhỏ, lòng cháy bỏng quyết tâm. Đội điều tra Nam, Linh, Hùng và Mai, chuyên gia dấu vết, phong tỏa hiện trường. Sương mù bao phủ núi, nhưng Hoàng Minh và Mun không chùn bước, ánh mắt đồng điệu, thể lật mở bóng tối tội ác. Phần 2. Chi tiết câu chuyện. Chương 1. Dấu hương trong sương. Sương mù dày đặc bao phủ chùa Vĩnh Nghiêm, ánh trăng mờ nhạt chiếu lên tượng Phật phủ bụi, như đang quan sát. Hoàng Minh quỳ trước lư hương, ngón tay lướt qua thanh trầm Mun làm rơi. Mùi hương nồng, như mang linh hồn từ thời xa xưa, khiến anh rùng mình. Mun, tai vểnh, gầm gừ, mắt nâu sẫm sáng quắc nhìn vào góc tối chính điện. Hoàng Minh rút đèn pin, ánh sáng cắt qua sương, soi vệt đất đỏ lẫn lá thông dẫm nát, dẫn ra vách núi. Anh ra lệnh đội kiểm tra, nhưng sương mù cản tầm nhìn. Linh lo, trung tá, sương thế này, dấu vết khó thấy. Hoàng Minh, đồng phục lấm bụi, giọng trầm, Mun sẽ dẫn đường. Mun lao qua sương, lông đen bóng lấm đất, mũi sát đất, dẫn đội đến lối mòn hẹp. Hoàng Minh tìm mảnh vải rách thêu ký tự lạ, giống hoa văn trên dao găm. Mai phân tích, vải có vết máu khô, khoảng 3 ngày, chung vụ án. Hoàng Minh ghi vào sổ, kẻ sát nhân đi lối này. Mun sủa, mũi chạm đá, lộ thanh trầm khác, mùi nồng nặc. Hoàng Minh nhíu mày, hương trầm là chìa khóa. Đội làm việc trong sương, quần áo lấm bụi, bất chấp gió lạnh núi cao. Hoàng Minh vuốt đầu Mun, mày là đôi mắt của tao. Mun gầm gừ, như đáp lại lời hứa truy tìm công lý. Chương 2. Bí mật người gác chùa. Sáng sớm, ánh nắng yếu xuyên sương, chiếu lên mái ngói rêu phong. Hoàng Minh ngồi trong lán tạm, lư hương trước mặt, mùi trầm thoảng. Mun nằm cạnh, tai vểnh, mắt không rời lư hương. Hoàng Minh ghi, hương trầm, liên quan kho báu. Anh gặp sư cô Diệu Liên, dáng nhỏ nhắn, mắt đỏ hoe. Bà run, thầy Tịnh Quang nói chùa cất bí mật thời vua chúa. Trầm này quý hơn vàng, nhưng mang lời nguyền. Hoàng Minh dò xét, sư cô biết gì về kho báu? Diệu Liên lắc đầu, tôi chỉ nghe thầy nhắc về tai họa. Mun ngửi áo sư cô, sủa vang, dẫn Hoàng Minh đến phòng nhỏ sau chùa, mùi trầm nồng nặc. Anh tìm hộp gỗ cũ, chứa 5 thanh trầm khắc ký tự cổ, giống mảnh giấy da. Hoàng Minh ép hỏi, ai đưa trầm này? Diệu Liên run, tôi không biết. Thầy cất từ lâu. Mun cạo sàn, lộ phiến đá khắc hoa văn giống dao găm. Mai phân tích, ký tự thời Nguyễn, liên quan kho báu triều đình. Hùng báo, dân làng đồn bóng người lạ trên núi. Hoàng Minh siết súng K54, cảm giác nguy hiểm rình rập. Anh lẩm bẩm, chúng ta phải nhanh. Mun. Đội làm việc xuyên trưa, bất chấp sương mù, lòng Hoàng Minh nặng trĩu. Sư Tịnh Quang chết vì biết gì? Chương 3.
bóng người trên vách núi. Đêm buông, sương mù quấn chùa như tấm màn tử thần. Hoàng Minh và Mun tuần tra lối mòn dốc, ánh đèn pin cắt qua bóng tối, chiếu lên rừng thông. Mun gầm gừ, lông cổ dựng, lao vào bụi cây, cắn áo một gã. Thành, người làm vườn chùa, mặt tái mét. Thành hoảng, tôi chỉ đi ngang. Mun ngửi mùi trầm trên áo, sủa dữ dội. Hoàng Minh lục túi, tìm mảnh vàng khắc ký tự cổ. Anh ép hỏi, mảnh vàng từ đâu? Thành run, nhặt gần vách núi. Hắn kể thấy người mặc áo choàng đen lảng vảng đêm trước vụ án. Hoàng Minh ra lệnh theo dõi Thành, nhưng hắn biến mất, để lại Thành trầm trên đất. Mun sủa, dẫn đội qua rừng thông, đến lán bỏ hoang. Bên trong, bản vẽ phác thảo chùa, ghi hầm bí mật và trăng rằm. Hoàng Minh ghi, kẻ này biết quá nhiều. Linh lo, nếu Thành nói thật, có kẻ đứng sau. Hoàng Minh gật, tìm hầm trước bọn chúng. Đội làm việc trong sương, quần áo lấm bụi, cảm giác bị theo dõi. Hoàng Minh vuốt đầu Mun, mày cảm nhận được, phải không? Mun gầm gừ, tai vểnh, như sẵn sàng đối mặt kẻ thù. Chương 4, phục kích trong rừng thông. Hoàng Minh dẫn đội tuần tra rừng thông, nơi Mun phát hiện dấu chân lạ. Đột nhiên, tiếng súng vang từ sương mù. Một nhóm tay sai phục kích, bắn vào đội, buộc Hoàng Minh và đội nấp sau đá. Mun lao vào một gã, cắn tay, làm rơi súng. Hoàng Minh bắn trả, nhưng viên đạn sượt vai anh, máu thấm đồng phục. Đội phản công, bắt một tay sai, nhưng nhóm còn lại chạy thoát. Nam lo, trung tá, anh bị thương. Hoàng Minh nghiến răng, không sao. Tiếp tục. Vụ phục kích khiến đội mất 2 ngày để tái tổ chức, kiểm tra an ninh và băng bó vết thương. Hoàng Minh, dù đau, không nghỉ, chúng ta không để bọn chúng dẫn trước. Mun, lông lấm bụi, nằm sát anh, mắt sáng quắc. Mài báo, tay sai khai làm việc cho ông trùm, kẻ biết về kho báu. Hoàng Minh ghi, phục kích để trì hoãn ta. Đội trở lại chùa, bất chấp sương mù, lòng Hoàng Minh đau nhói, sư Tịnh Quang chết vì kho báu. Chúng ta phải ngăn bọn chúng. Chương 5, lần đầu đối đầu ông trùm. Hoàng Minh tìm mảnh giấy ra trong lán, ghi, trăng rằm, kho báu hiện. Anh dẫn đội phục kích đêm trăng rằm, sương mù dày đặc. Mun gầm gừ, phát hiện bóng người gần vách núi. Hoàng Minh ra hiệu, đội bao vây. Một người đàn ông cao lớn, áo choàng đen, ông trùm, võ sư karate 10 đẳng, xuất hiện, tung cú đá nhanh như chớp, hạ gục Hùng. Hoàng Minh rút súng K54, nhưng ông trùm lao tới, đấm vào ngực anh, khiến anh ngã, phun máu. Mun lao vào, cắn chân hắn, nhưng ông trùm đá văng Mun, làm chú chó rên đau. Hắn trốn thoát vào sương mù, để lại đội hỗn loạn. Hoàng Minh, máu thấm đồng phục, vuốt đầu Mun, mày ổn chứ? Mun gầm gừ, đứng dậy dù đau. Linh lo, trung tá, hắn quá mạnh. Hoàng Minh nghiến răng, hắn không thoát mãi được. Đội làm việc trong sương, tìm dấu vết ông trùm, nhưng hắn như bóng ma. Hoàng Minh nhìn Mun, ánh mắt đồng điệu, chúng ta sẽ bắt hắn. Mun. Chương 6, cạm bẫy dưới hầm. Mun đánh hơi dưới chính điện, cào mạnh, lộ phiến đá bí mật. Hoàng Minh đẩy phiến đá, thấy cầu thang dẫn xuống hầm tối om, mùi trầm nồng. Anh và Mun bước xuống, đèn pin soi tường đá khắc hoa văn cổ. Đột nhiên, tiếng nổ vang, đất đá rơi. Mun bị mảnh kim loại găm vào chân, rên đau. Hoàng Minh quỳ, băng bó cho Mun, giọng run, mày mạnh mẽ lắm, đừng bỏ tao. Máu thấm băng gạc, nhưng Mun gầm gừ, mắt kiên định. Đội tìm dương gỗ, khóa chặt, khắc ký tự giống dao găm. Mài báo, dương chiếu vàng và ngọc quý. Một tiếng click, bẫy thứ hai kích hoạt, khói độc phả ra. Hoàng Minh kéo Mun và đội rút lui, thoát trước hầm rung chuyển. Anh thở hổn hển, bẫy bảo vệ kho báu. Hùng lo, ông trùm biết ta vào hầm. Hoàng Minh đáp, chúng ta không sợ bẫy. Đội làm việc xuyên đêm, phân tích dương, bất chấp nguy cơ sập hầm. Hoàng Minh vuốt đầu Mun, mày bị thương vì tao, nhưng chúng ta sẽ thắng. Mun liếm tay anh, như lời hứa tiếp tục. Chương 7, lần thứ hai trốn thoát. Hoàng Minh dẫn đội đến xưởng khắc gỗ của chị Lan, nghệ nhân 35 tuổi. Mun sủa trước bức tượng Phật, cào chân tượng, lộ ngăn bí mật chứa mảnh vàng khắc ký tự cổ. Lan hoảng, tôi không biết gì. Mun ngửi mùi trầm trên áo, dẫn đến góc xưởng chứa thanh trầm hiếm. Hoàng Minh ép hỏi, ai đưa trầm này? Lan run, một người lạ, trả giá cao, bảo khắc dao găm theo mẫu cổ. Hoàng Minh nhận ra hoa văn giống dao giết sư Tịnh Quang. Đột nhiên, ông trùm xuất hiện, tung cú đấm nhanh, hạ gục Nam. Hoàng Minh rút súng,
nhưng ông trùm đá văng súng, đấm vào vai anh, khiến anh ngã. Moon lao vào, nhưng ông trùm đá chú chó lăn ra, rồi trốn thoát vào rừng thông. Hoàng Minh, máu thấm đồng phục, đỡ Moon, mày ổn không? Moon gầm gừ, đứng dậy. Mai phân tích, ký tự khớp bản vẽ lán. Hoàng Minh ghi, ông trùm quá mạnh. Đội làm việc trong xương, bất chấp thất bại. Hoàng Minh nhìn Moon, hắn không thoát lần nữa. Chương 8, sư cô phản bội. Hoàng Minh thẩm vấn sư cô Diệu Liên trong phòng nhỏ, mùi trầm thoảng. Moon ngửi áo bà, sủa vang, cào sàn, tìm mảnh giấy ra dưới kệ, ghi bản đồ kho báu. Hoàng Minh ép hỏi, sư cô biết gì? Diệu Liên khóc, tôi bị ép giúp ông trùm. Hắn đe dọa gia đình tôi. Tôi không muốn thầy Tịnh Quang chết. Bà thú nhận thấy ông trùm, võ sư cao lớn, yêu cầu cất giấu trầm và theo dõi sư Tịnh Quang. Hoàng Minh ra lệnh theo dõi mọi người gần chùa. Moon đào dưới gốc thông, tìm thanh trầm khắc ký tự. Mai phân tích, bản đồ dẫn đến hầm chùa. Nam lo, ông trùm có thể tấn công. Hoàng Minh đáp, công lý dẫn đường. Anh vuốt đầu Moon, chú chó nằm sát, tai vểnh. Đội làm việc xuyên đêm, chuẩn bị đối phó ông trùm. Hoàng Minh nhìn ánh trăng, hắn mạnh, nhưng chúng ta không bỏ cuộc. Moon gầm gừ, như cảm nhận nguy hiểm đến gần. Chương 9, lần thứ 3 trốn thoát. Sương mù dày đặc như tấm màn tử thần quấn lấy vách núi cấm, che khuất ánh trăng rằm. Hoàng Minh dẫn đội điều tra, Nam, Linh, Hùng và Mai phục kích gần một tảng đá lớn, nơi Moon phát hiện dấu chân tươi in trên đất đỏ. Chú chó Bách Dê Đức, lông đen lấm bụi, tai vểnh, gầm gừ khe khẽ, mũi sát đất như cảm nhận nguy hiểm. Hoàng Minh, đồng phục công an lấm bùn, máu từ vết thương cũ ở vai rỉ ra, siết chặt súng K54. Anh thì thầm với Moon, lần này chúng ta không để hắn thoát, mày nhé. Moon ngước mắt nâu sẫm, sáng quắc, như đáp lại lời thề. Đột nhiên, một bóng đen lướt qua sương mù, nhanh như gió. Ông trùm, áo choàng đen tung bay, xuất hiện, đôi mắt sắc lạnh lóe lên dưới ánh trăng. Nhưng lần này, hắn không đi một mình. Hai cận vệ, một gã to lớn với mái tóc cạo chọc, tay cầm kiếm nhật sắc bén, và một gã gầy nhẳng, dao găm lấp lóa xoay trên tay, đứng hai bên, sẵn sàng bảo vệ chủ. Cả hai đều toát lên khí chất của những võ sĩ lão luyện, cơ thể rắn chắc, ánh mắt không chút sợ hãi, như sẵn sàng hy sinh để ông trùm thoát thân. Hoàng Minh ra hiệu, đội chia làm hai nhóm, lặng lẽ bao vây. Nhưng gã cận vệ cầm kiếm phát hiện ra, hét lớn, và lao tới với một đường kiếm chớp nhoáng. Linh, nhanh nhẹn, né được, nhưng lưỡi kiếm sượt qua vai cô, xé rách đồng phục, máu rỉ ra. Hoàng Minh lao vào, tung cú đấm vào ngực gã cầm kiếm, nhưng gã thứ hai, với dao găm, tấn công từ phía sau, lưỡi dao nhằm vào lưng anh. Moon, lông cổ dựng đứng, gầm vang, lao vào cắn cổ tay gã cầm dao, làm lưỡi dao rơi xuống đất. Gã cầm kiếm quay lại, chém một nhát vào không khí, suýt trúng Moon. Hoàng Minh hét, Mai, Hùng, yểm trợ. Mai và Hùng ngã xuống, nhưng sương mù cản tầm nhìn, đạn chỉ sượt qua áo choàng ông trùm. Hắn, với kỹ năng karate 10 đẳng, tung cú đá nhanh như chớp vào ngực Hoàng Minh, khiến anh ngã xuống, phun máu, đồng phục thấm đỏ. Linh hét lên, trung tá. Nhưng Hoàng Minh nghiến răng, chống tay đứng dậy, ánh mắt rực cháy, chưa xong đâu. Moon, dù bị gã cầm kiếm đá vào sườn, rên đau nhưng vẫn lao vào cắn chân hắn, giữ chặt. Gã cận vệ gầm lên, vung kiếm chém xuống, nhưng Nam kịp bắn một phát súng, trúng vai gã, khiến hắn ngã khuỵu. Trong lúc hỗn loạn, ông trùm lợi dụng sương mù, lui về phía vách núi. Gã cận vệ cầm dao, dù tay chảy máu vì vết cắn của Moon, lao đến chắn trước chủ, xoay dao thành vòng cung bảo vệ. Hoàng Minh, máu chảy từ khóe miệng, rút dao găm từ thắt lưng, đối đầu trực diện. Hai lưỡi dao chạm nhau, tia lửa lóe lên trong xương. Gã cận vệ nhanh như cắt, nhưng Hoàng Minh, với kinh nghiệm chiến đấu, né được nhát dao chí mạng, đạp mạnh vào đầu gối gã, khiến hắn khuỵu xuống. Moon, dù đau, vẫn nhảy lên, cắn vào vai gã, kéo hắn ngã hẳn. Nhưng ông trùm đã biến mất vào sương mù, bỏ lại hai cận vệ. Gã cầm kiếm, dù bị thương, vẫn cố đứng dậy, vung kiếm về phía Hùng, nhưng Mai bắn thêm một phát, trúng chân, khiến hắn gục xuống. Đội còng hai cận vệ, nhưng Hoàng Minh, thở hổn hển, nhìn vào màn sương, hắn lại thoát. Moon, chân lấm máu, gầm gừ, đứng sát anh. Linh lo lắng, trung tá, anh và Moon đều bị thương nặng. Hoàng Minh nghiến răng, phải thay đổi chiến thuật. Hắn không thể thoát mãi. Đội rút về, mang theo hai cận vệ bị còng.
Mai phân tích dấu chân còn lại, dẫn đến một hang động trên núi cấm. Hoàng Minh ghi vào sổ tay, tay run vì đau, ông trùm ẩn náu ở đó. Hắn có cận vệ trung thành, sẵn sàng chết vì hắn. Hùng thở dài, chúng quá mạnh, trung tá. Hoàng Minh vuốt đầu Moon, ánh mắt kiên định, chúng ta vất vả, nhưng công lý sẽ thắng. Moon, mày sẵn sàng chưa? Moon gầm gừ, mắt sáng quắc, như thể đồng hành đến cùng. Đội làm việc xuyên đêm, bất chấp sương mù và vết thương, chuẩn bị cho trận chiến cuối. Hoàng Minh nhìn lên vách núi, lẩm bẩm, lần sau, tao sẽ bắt mày, hắc hổ. Chương 10, bắt giữ bằng thuốc mê. Bình minh chưa ló dạng, sương mù vẫn bám chặt núi cấm, lạnh buốt như hơi thở tử thần. Hoàng Minh, vết thương ở vai và ngực băng bó sơ sài, máu thấm đỏ đồng phục, dẫn đội đặc nhiệm đến hang động, nơi cuối cùng ông trùm ẩn náu. Moon, chân băng gạc, lông lấm bụi, mũi sát đất, dẫn đường qua rừng thông gập ghềnh. Đội mang súng bắn thuốc mê, biết rằng đối đầu trực diện với ông trùm và hai cận vệ của hắn là tự sát. Hoàng Minh thì thầm với Moon, đây là cơ hội cuối, mày nhé, chúng ta không để hắn thoát. Moon gầm gừ, tai vảnh, như hiểu lời anh. Hang động tối om, mùi trầm nồng nặc phả ra từ sâu bên trong. Moon sủa vang, báo hiệu nguy hiểm. Hoàng Minh ra hiệu, đội chia làm 3 nhóm, lặng lẽ tiến vào, đèn pin cắt qua bóng tối. Đột nhiên, ánh thép lóe lên, gã cận vệ cầm kiếm lao ra từ góc hang, lưỡi kiếm nhật sắc bén chém xuống, suýt trúng Nam. Hoàng Minh đẩy Nam ra, nhưng lưỡi kiếm sượt qua cánh tay anh, máu chảy. Gã cận vệ thứ hai, với dao găm, xuất hiện từ phía sau, tung cú đâm vào Linh, nhưng cô lăn người né được, bắn một phát thuốc mê, trúng vai gã. Hắn gầm lên, nhưng vẫn vung dao, cắt một đường trên vai Hùng. Ở trung tâm hang, ông trùm đứng bên giương gỗ cổ, chứa vàng và ngọc quý thời Nguyễn. Hắn, áo choàng đen tung bay, ánh mắt sắc lạnh, gầm lên, các ngươi không bao giờ chạm được kho báu. Hai cận vệ, dù một gã đã trúng thuốc mê, vẫn chiến đấu điên cuồng để bảo vệ chủ. Gã cầm kiếm chém liên tiếp, buộc Mai và Linh nấp sau vách đá. Hoàng Minh, máu thấm đồng phục, lao vào đối đầu gã cầm dao. Hai lưỡi dao chạm nhau, tia lửa lóe lên, vang vọng trong hang. Gã cận vệ nhanh như cắt, nhưng Hoàng Minh, dù đau, dùng hết sức đạp vào ngực gã, khiến hắn ngã vào vách đá. Moon, dù chân bị thương, lao vào cắn tay gã cầm kiếm, kéo mạnh, làm lưỡi kiếm rơi. Gã gầm lên, đấm vào sườn Moon, khiến chú chó rên đau, nhưng Moon vẫn không buông, giữ chặt tay gã. Hoàng Minh hét, bắn thuốc mê, bây giờ. Mai và Linh đồng loạt bắn, hai mũi thuốc mê trúng ngực gã cầm kiếm, khiến hắn gục xuống, nhưng vẫn cố vung tay bảo vệ ông Sculptor trùm. Gã cầm dao, dù đầu óc quay cuồng vì thuốc mê, lao đến chắn trước chủ, hét lớn, ông trùm, chạy đi. Nhưng Hoàng Minh, với sức mạnh cuối cùng, tung cú đấm vào cằm gã, khiến hắn ngã bất tỉnh. Ông trùm, thấy hai cận vệ gục xuống, lao ra, tung cú đá karate vào ngực Hoàng Minh. Anh ngã xuống, máu chảy từ miệng, đồng phục rách toạc. Hắn gầm lên, các ngươi không bao giờ thắng. Nhưng Moon, bất chấp vết thương, lao vào, cắn chặt tay ông trùm, giữ hắn lại. Hoàng Minh, thở hổn hển, rút súng bắn thuốc mê, bắn trúng vai ông trùm. Hắn né được phát thứ hai, đá mạnh vào sườn Moon, khiến chú chó lăn ra, rên đau. Linh và Mai, từ hai phía, bắn đồng loạt, 3 mũi thuốc mê trúng ngực và đùi ông trùm. Hắn gầm lên, ánh mắt đỏ ngầu, nhưng cơ thể dần mềm nhũn, ngã xuống đất, bất tỉnh. Đội đặc nhiệm xông vào, còng tay ông trùm và hai cận vệ. Hoàng Minh, máu thấm đỏ đồng phục, quỳ xuống bên Moon, vuốt đầu chú chó. Mày làm được, Moon. Chúng ta làm được. Moon, chân băng gạc, lông lấm máu, liếm tay anh, gầm gừ nhẹ, ánh mắt sáng quắc như lời hứa đồng hành. Đội kéo dương kho báu ra khỏi hang, ánh sáng bình minh ló dạng, xuyên qua sương mù. Ông trùm, trong cơn mê man, thú nhận giết Đại Đức Thích Tịnh Quang vì ông phát hiện đường dây buôn lậu. Hai cận vệ, dù bị còng, vẫn nhìn chủ với ánh mắt trung thành, sẵn sàng hy sinh đến phút cuối. Hoàng Minh, dù kiệt sức, đứng dậy, ánh mắt kiên định, công lý đã chiến thắng, nhưng cái giá quá lớn. Đội làm việc xuyên ngày, hoàn thiện hồ sơ, bất chấp vết thương và sự mệt mỏi. Mai báo, kho báu sẽ được chuyển giao, lời nguyền chùa cổ chấm dứt. Hoàng Minh nhìn hang động, rồi nhìn Moon, chúng ta đã trả giá bằng máu, nhưng công lý không bao giờ ngủ. Moon nằm sát anh, tai vảnh, như đồng ý. Đội rời hang, mang theo ông trùm và cận vệ,
để lại sau lưng bóng tối tội ác và ánh sáng của bình minh đang lên. Phần 3. Kết thúc câu chuyện. Bình minh ló dạng, ánh nắng xuyên sương, chiếu lên đỉnh núi Cấm lấp lánh. Dân làng tụ tập trước chùa, cảm ơn đội điều tra. Hoàng Minh, đồng phục lấm bụi và máu, đứng thẳng, ánh mắt mệt mỏi nhưng rực cháy. Ngực và vai anh băng bó, nhưng quân hàm 2 vạch 2 sao lấp lánh. Mun ngậm thanh trầm cuối, chân băng gạc, tai vảnh, mắt sáng quắc. Đội Nam, Linh, Hùng, Mai đứng sau, quân hàm lấp lánh, thể hiện lòng quả cảm của công an nhân dân Việt Nam. Kho báu thời Nguyễn được chuyển giao, chấm dứt lời nguyền chùa cổ, không phải ma quỷ, mà là lòng tham. Hoàng Minh nhìn rừng thông, công lý không ngủ. Mun, chú chó nằm sát, ánh mắt đồng điệu. Dân làng kể lại câu chuyện về Hoàng Minh và Mun, như truyền thuyết mới, ca ngợi sự hy sinh thầm lặng. Câu chuyện khép lại, nhưng ánh sáng công lý từ Hoàng Minh và Mun mãi tỏa sáng giữa bóng tối tội ác.